Hello các bạn, tình hình là mình đang đợi xe buýt ở ngoài nhưng mà khoảng 50 phút rồi mà vẫn thấy chưa tới, cho nên mình tranh thủ record một chút. Và với video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ các cái thông tin vì sao mà mình chọn Canada là điểm đến du học. Mình có một câu hỏi muốn hỏi các bạn là khi subscribe kênh của mình thì các bạn có bị mất phí gì không? Không, cho nên nó hoàn toàn free, và thứ nữa thì bạn có thể có được thêm nhiều thông tin mới. Vì thế thì làm sao mà các bạn phải chần chừ khi mà subscribe kênh của mình nhỉ? Nhấn nút này thôi. Hello, mình về nhà rồi này. Ở đây các phương tiện giao thông công cộng là hên xui lắm nghe. Có những ngày xe bị delay hoặc là đổi tuyến chạy mà mình không để ý cái thông báo hoặc là không hỏi tài xế trước thì bị lạc lúc mô không hay. Ok, vì lúc nãy là mình đã giới thiệu là mình hôm nay sẽ chia sẻ các thông tin liên quan tới cái việc làm vì sao mình cũng hoặc là các bạn nên chọn Canada là điểm đến du học. Đầu tiên là mình muốn kể về cái mộng du học của mình. Thực ra cái quyết định đi du học không phải là một sớm một chiều hay là trong một tích tắc, mà mình đã lên kế hoạch và cân nhắc rất là nhiều yếu tố khác nhau ở những năm trước đó. Hơn nữa mình là một đứa mà không thích cuộc sống ổn định. Bây giờ thì vậy nhưng mà không biết sau này thì sao. Cho nên là mình luôn luôn muốn học hỏi, tìm tòi, khám phá thêm những cái điều mới. Có thế thì mình mới thấy được cuộc sống này rất là phong phú và đa dạng và thú vị nữa. Bên cạnh đó là mình có cái suy nghĩ là luôn luôn muốn cải thiện bản thân. Lúc nào cũng thấy mình cần phải cải thiện hơn cả. Cho nên là chỉ việc đi du học, trải nghiệm một đất nước mới, một nền văn hóa mới thì mình tin là mình sẽ học được nhiều thứ hay ho và mới mẻ hơn. Do đó là mình quyết định là phải xách ba lô lên và đi. Từ đó là mình nghĩ nếu mình có gặp khó khăn hay là thử thách thì chẳng qua nó chỉ là tạm thời, và sau đó mình sẽ học được nhiều bài học quý giá hơn và rất giá trị trong cuộc sống này. Khi mà nhiều người vẫn gọi là có thất bại thì mới có thành công, có khó khăn thì mới mình quên cái câu mình quên cái câu văn đó rồi, nhưng mà đại loại là thế. Càng ghê ý nến nè, kê tấu xuống xe nữa. Tao biết rồi, giỡn mà. Và các bạn biết là khi mà nghiên cứu qua các cái kênh thông tin khác nhau thì mình cũng đã tìm nhiều nguồn để mà xem thử các chương trình học bổng nào là phù hợp. Và trong lúc đó thì mình luôn nghiên cứu từ những cái nước từ gần tới xa. Vì thực ra mà nói mình cũng là một người hướng nội, cho nên là mình chọn từ Nhật Bản là châu Á trước rồi mới đến Mỹ, châu Mỹ là mình chọn Canada. Thì lúc đó là không may là mình đã rớt một học bổng ở Nhật. Vì thế là mình chọn Canada, gọi là Plan B. Nhưng mà đó cũng là một quyết định mà mình nghĩ là chắc là nó là cơ hội đó đã đến với mình rồi thì mình phải cố gắng nắm trong tay để mà đi gọi là đi theo cái con đường mà mình đã chọn, và biết đâu được nó sẽ đưa mình đến một cái chân trời mới và có một cái hướng đi đúng đắn thì sao. Rồi khi bay sang Canada thì mình ngẫm ra là đúng là có nhiều lý do để mà mình nên chọn cái đất nước này là nơi du học. Vì thế bây giờ mình mới chia sẻ đây với các bạn. Và đó có 7 lý do mà mình muốn nhắc tới ở đây. Thực ra thì có rất nhiều nhưng mà mình làm sao mà nói hết trong cùng một lần đấy được, nên là bây giờ cứ tạm thời 7 cái nha. Thứ nhất là ở Canada hiện tại chính phủ đang có cái chương trình gọi là mở và thu hút dân nhập cư từ nhiều nơi tới. Vì Canada là một đất nước cũng gọi là lớn thứ hai trên thế giới này, nhưng mà số dân lại rất ít. Vì thế nó muốn thu hút càng nhiều người ở thì càng tốt, đặc biệt là những người có kỹ năng, có kinh nghiệm, có tài.
Thứ hai là cái chất lượng giáo dục tại Canada cũng không thua gì các nước như Mỹ hay là Úc và Anh vân vân. Và tại cái điểm này như mình biết là ở Mỹ và ở Úc đang rất là khó, cho nên là cái việc tiếp cận với nền giáo dục ở Canada cũng là một bước tiến mà mình cần phải nắm lấy. Thứ ba là khi mình được học tập tại Canada thì mình có cơ hội để mà được làm thêm ở trong hoặc là ngoài trường, và cái việc làm thêm này rất là quan trọng cho du học sinh vì nó đã giúp cho cuộc sống của du học sinh đỡ phần chật vật hơn về vấn đề tài chính và có thể lo được phần nào về cái chi phí sinh hoạt ở đây. Thứ tư là khi mà ở đây mình thấy sẽ có được những trải nghiệm rất là tuyệt vời vì Canada là một đất nước đa văn hóa, đa chủng tộc, đa sắc dân, đa ngôn ngữ, cho nên là mình có thể thấy cái sự đa dạng ở đây, và mình phải nói là chắc muốn gì thì có đó. Ví dụ như muốn trải nghiệm về văn hóa ẩm thực thì muốn ăn món Á là mình có thể tới khu phố Hàn để ăn món Hàn, tới khu phố Tàu để ăn món Tàu, hoặc là tới các nhà hàng Việt Nam, nhà hàng Nhật Bản, mình thấy rất là phong phú luôn á. Rồi còn muốn thử sang các món Âu thì cũng có một khu nhà hàng gọi là Little Italy. Thứ năm là mức sống ở đây khá cao, cho nên khi mà mình tới đây nhưng mình cảm giác là nhà quê lắm, gọi là nhà quê lắm, vì nhìn cái gì cũng mới và lạ, đặc biệt là rất là hiện đại. Cứ nhìn những cái hệ thống văn phòng, cửa ngõ hoặc là điện thoại, máy tính, mình cứ thấy cứ đi shopping là thấy là cứ trố mắt lên mà ngạc nhiên hả, wow, trời, như vậy. Cho nên là khi ở đây mình có thấy hứng thú một cái việc là học được cái nền công nghệ tiên tiến, và đặc biệt là về việc khoa học kỹ thuật, giúp mình có thể tiếp cận được những cái gọi là hiện đại, và ở Việt Nam thì mình không chắc là mình có học được cái này không. Thứ sáu là Canada hiện tại là một đất nước rất là yên bình và an toàn, nó không có chuyện khủng bố hay là bắn súng nghe thường ngày giống như ở Mỹ, và người dân ở đây cũng không có chuyện mà tự do được cầm súng hoặc là mua súng giống như ở Mỹ. Lý do thứ bảy và cũng là lý do cuối cùng mình muốn chia sẻ ở đây là cái cơ hội nhập cư tại Canada. Vì thường là ở Việt Nam người ta nói là một đất nước mới đang phát triển, mà bước chân tới Canada là một nước phát triển thì cơ hội cho không những bản thân mình mà cho cái thế hệ về sau sẽ rất là lớn. Vì thế là mình cũng như các bạn nên cân nhắc về cái lý do này để mà chọn con đường du học tại Canada. Vậy đó là những cái chia sẻ của mình về việc là vì sao mình chọn Canada là nơi đi du học. Và bước tiếp theo là các bạn, vì cuộc đời các bạn là chính các bạn quyết định, cho nên là cố gắng cân nhắc và suy nghĩ rồi lên kế hoạch cho mình thật rõ ràng cụ thể để mà chọn đất nước đi du học một cách đúng đắn nha. Tuy nhiên mình không thể nói trước được là đi du học Canada có được bao nhiêu % ở lại. Câu hỏi đó gọi là quá khó đối với mình, cho nên là mỗi người, mỗi hoàn cảnh và mỗi tình huống và tùy thuộc vào từng khả năng thì có thể chọn được con đường đúng đắn cho mình. Và các bạn thấy video này hữu ích thì nhớ like, share cho mọi người có cùng thông tin, và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh của mình nha. Hẹn gặp lại.